Đấy, ngon lành nha. Tua lại này. Ok. Xin chào anh em. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bác về một cái lỗi mà gần đây có bác yêu cầu là em chia sẻ với mọi người. Đó là cách khắc phục cái hiện tượng không tự động tắt băng của con đài Sony 1000S. Nhưng mà em thấy là cái con đài này nó cũng tương tự cửa băng như vậy. Và nhiều bác cũng có con đài như thế này, cửa băng bên này nó giống nhau, thì em sẽ làm trên con đài này. Kiểu em cũng đang tiện của con đài này nó bị hiện tượng như thế này, các bác có thể thấy đây. Em mở đoạn cuối của băng nhé. Đấy, để xem là nó hiện tượng như thế nào này. Mô tả bằng lời rồi nhưng mà các bác có thể nhìn video. Đấy, hết băng mà cái này nó không bật lên này, đại khái nó là như vậy. Bình thường ấy thì hết băng nó phải tắt như này, thì khi các bác sử dụng nó mới tiện dụng được. Chỉ còn nếu mà nó bị như này thì chúng ta cũng khá là bất tiện. Nếu bác nào tự biết làm cái này ở nhà thì đỡ phải mang đi thợ, nó mất công, gửi đi gửi lại tốn kém. Ok, em làm trên cửa B con này nhá. Cửa A nó sẽ có bộ cơ khác và cái cấu tạo hoạt động nó cũng khác, thì em sẽ làm trên cửa B. Và xin nhắc lại, cửa B của con Sony 710 này nó giống như là con đài Sony 1000S nhá, giống y chang luôn, giống đến 99%. Cái bộ cơ bên trong khác mỗi những cái phím bấm này thôi. Đây là hình thức. Đây chính là bộ cơ của nó sau khi em gỡ bỏ nó ra hoàn toàn khỏi cái mainboard. Các bác rút rắc này và rắc đầu tì ra thôi. Đấy, thì con Sony 1000S cũng giống y chang, khác mỗi những cái phím bấm này thôi. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ thực hiện khắc phục cái hiện tượng auto stop của con đài Sony 710 này của B nhé. Đấy, bình thường thì cái lẫy này nó sẽ đảm nhiệm chức năng là tự động tắt khi motor đang quay, ví dụ cho motor nó quay này. Đây, các bác có thể thấy nếu như là motor đang quay này, em quay nguội nhé. Bây giờ tại vì em không cắm điện, đang quay nguội này, thì chúng ta sẽ, cái dây băng nó sẽ chạm vào cái chốt này, thì nó sẽ, đấy, nó sẽ tắt như vậy. Nhưng mà một lý do nào đó mà dây băng chúng ta không đủ lực để ấn cái này xuống thì nó sẽ không tắt. Đấy, ở đây không phải là dây băng yếu mà là do cái này nó cái chốt này nó quá là chắc và cái lực nó quá là mạnh, cho nên chúng ta khắc phục nó. Cái lực của cái lẫy này nhựa này. Đấy, em cảm giác như là ấn xuống rất dùng lực rất là mạnh, thì ấn xuống thì nó mới tắt được. Thì chúng ta mà lấy dây băng kéo xuống, ấn xuống như vậy, dây băng nó không đủ căng để mà ấn xuống được, cho nên nó không stop được. Đấy, đó chính là nguyên nhân, đó chính là lý do chúng ta hiểu vì sao nó stop. Thì bây giờ khắc phục thì chúng ta sẽ phải xử lý nó thôi. Đầu tiên là chúng ta gỡ bỏ dây Cura ra, sau đó gỡ bỏ bánh đà này ra. Đây chính là cái bánh đà này, và gỡ bỏ cái bánh đà này ra nhé. Gỡ bỏ bằng cách là chúng ta lấy cái lông đen này ra này. Các bác nên có hai cái tô vít và cái đầu kim như thế này. Đấy, có thì tốt, không các bác làm cách nào đó các bác gỡ ra cũng được. Đây em sẽ quay sang bên này cho các bác nhìn. Tô vít xanh này chúng ta sẽ thò vào cái kẽ của cái lông đen này và chúng ta dùng cái kim bên này chúng ta cậy ra rất nhẹ nhàng. Đấy, các bác cậy cẩn thận, không cái này nó choãi ra là nó cũng hỏng đấy. Số cái cơ ấy nó còn có thêm cái lông đen chèn đây nữa này, nhưng mà cái cơ này không hiểu sao không có từ đầu rồi. Chắc là họ tháo một lần rồi. Đây, các bác nhả cái này ra, nhả cái ốc này ra. Đấy, nhả một hai vòng thôi, sau đó cái này nó mở ra thì chúng ta nhấc ra được. Đấy,
Đây, nó chính là nằm ở cái lẫy này các bạn. Lẫy này nó khỏe quá, cái lực nó khỏe quá thì cái này nó không ấn xuống được này. Ok, các bác nhớ gỡ cái bàn phím này ra nhé, gỡ bàn phím này ra trước. Đầu tiên chúng ta gỡ bỏ 3 cái lò xo này, 1 2 3 và một cái lò xo này nữa là 4 cái lò xo này, 1 2 3 4. Sau đó gỡ 2 con ốc này ra. Ok, bây giờ ta sẽ nhấc thanh này ra. Các bác để nguyên hiện trạng như vậy nha, để nguyên hiện trạng như vậy. Cái điều chúng ta cần xử lý đó là chính là cái lò xo này, cái lò xo vị trí này. Bây giờ các bác nhấc nhẹ cái phím này lên một chút này, hoặc là không nhấc cũng được, các bác lấy panh các bác gấp nó ra. Đấy, đây chính là cái chi tiết này, nó làm cho cái nút stop của chúng ta khó hoạt động hoặc là bị cứng. Đây, và đối với cái lò xo như vậy thì làm cách nào mà chúng ta có thể cho nó giảm bớt cái lực đi được, thì các bác có thể nhìn thấy này, các bác quan sát cái độ gọi là độ thẳng từ cái đầu này cho đến cái đầu này của thanh lò xo, thì các bác thấy nó giống như là một đường thẳng rồi. Thì bây giờ chúng ta chỉ việc uốn cong nó thôi, uốn cong nó thì làm cho cái lực nó giảm đi thôi. Bây giờ em sẽ uốn cong nhé. Cái lực giảm đi bằng nào ấy thì do các bác cảm nhận nhé, tại vì là không bộ cơ nào nó giống bộ cơ nào, tại vì thiết bị của chúng ta đã quá cũ rồi, cho nên là mỗi cái bộ cơ nó sẽ có một cái lực khác nhau, cho nên là em không có cái quy định nào là để cho nó vừa đủ cả đấy. Các bác cảm thấy vừa đủ thì thôi. Đây đấy, em sẽ uốn nó vào một chút như này, tức là cái đường thẳng này em cho nó nghiêng sang trái một chút này, đấy, để cho nó không thành một cái đường thẳng nữa thì lực nó sẽ yếu hơn. Khi em lắp vào thì lực đẩy nó sẽ yếu hơn. Đây, nó chính là cái lực đẩy của cái này. Để em lắp vào cho các bác hình dung. Đây, cái bộ phận dưới này các bác quan sát kỹ nhé. Đấy, cái phần gấp này, các bác nhét xuống cái chỗ phím pause đây nhá, phím tạm dừng đây nhá. Các bác có thể nhấc cái phím này lên một chút cũng được. Đấy, và cái chỗ này cho cái lỗ, còn phần còn lại các bác còn để lên cái chốt trên này. Đấy, thì các bác có thể thấy là khi đặt như vậy thì các bác có thể test bằng cách là gạt cái nhựa trắng này, xem lực nó ok chưa, ổn chưa. Nếu như chúng ta cảm giác là nó ổn thì là chúng ta có thể lắp vào. Đấy, ví dụ như này, tức là chúng ta tạo một cái lực nhẹ vào đây thì cảm giác như là cái dây băng có thể tương đương như thế, thì chúng ta thấy ổn thì thôi, coi như là xong. Đấy, các bác lắp vào thôi. Mục đích của chúng ta là làm giảm cái lực của cái thanh lò xo đó.
Đây test cho các bác luôn này. Đấy, ngon lành nhá. Tua lại này. Ok. Đấy, ngon lành nhá. Tôi lấy cả 10 cái thì nó cũng vẫn vậy thôi các bạn, tại vì lực nó vừa đủ để dây băng nó kéo. Đấy, cho các bác lần thứ 3 luôn này. Ok. Còn những cái cửa băng nó có cái cấu tạo khác thì nó sẽ làm khác đi nhé các bác nhé, nó sẽ khác, nó sẽ không giống cái cửa băng này. Ok, xin chào mọi người, cảm ơn mọi người đã xem video.